Colorman Food Mart hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Cần Thơ gạo trắng nước trong, ai đi đến đó lòng không muốn về. Chắc rằng ai cũng sẽ có chung một cảm xúc đầy lưu luyến, thương nhớ vùng miệt vườn sông nước Cần Thơ nếu đã một lần dừng chân. Cần Thơ từ lâu đã là thành phố cửa ngõ của cả vùng hạ lưu sông Mekong và là một vùng đất trù phú sầm uất được mệnh danh là Tây Đô từ cuối thế kỷ 19. Nói đến đây cũng chính là để khẳng định rằng con người và cảnh vật nơi hữu tình này luôn luôn mến khách và họ luôn mang lại cho chúng ta cảm giác như đang được ở ngôi nhà của mình vậy. Con người miền Tây chịu khó lam lũ, vất vả, nhưng trong họ lúc nào cũng nở nụ cười tự hào về quê hương của mình. Từ xa xưa, xứ Tây Đô được biết đến là vùng đất giàu truyền thống văn hóa lịch sử. Du lịch Tây Đô cũng mang một nét đặc trưng rất riêng của vùng miệt vườn sông nước. Đến đây, con người như được trở về với những điều thanh bình nhất, giản dị nhất, nhưng cũng không kém phần thú vị. Với những ai muốn tìm đến chốn tâm linh thanh tịnh, về Cần Thơ có thể ghé thăm thiền viện Trúc Lâm phương Nam. Đây là một trong những thiền viện lớn nhất ở miền Tây Nam Bộ. Chợ Cần Thơ còn gọi là chợ Hàng Dương hay chợ Lục Tỉnh, nằm trên đường Hai Bà Trưng. Chợ có từ hơn 100 năm, được xây dựng cùng thời với hai ngôi chợ lớn ở Sài Gòn là chợ Bến Thành và chợ Bình Tây, theo kiến trúc truyền thống rất đẹp và độc đáo. Đây là nơi mua sắm sầm uất nằm ngay trung tâm thành phố, cũng là nơi mà du khách gần xa thường ghé khi đến thăm Cần Thơ. Ngoài công viên Bến Ninh Kiều nổi tiếng, Cần Thơ còn có công viên Lưu Hữu Phước, hiện lên nổi bật như một trái tim xanh giữa lòng thành phố tấp nập, náo nhiệt với bức tượng của cố nhạc sĩ Lưu Hữu Phước toát lên khí chất lúc còn trẻ, với ánh mắt có hồn cùng cặp kính tròn đặc trưng gắn liền với cuộc đời ông đặt ở trung tâm. Nơi đây thường xuyên được chọn làm địa điểm tổ chức các buổi sinh hoạt văn hóa, biểu diễn nghệ thuật, ca hát nhảy múa đặc sắc của thành phố. Đây cũng sẽ là nơi diễn ra chương trình quà tặng bất ngờ ngày hôm nay đó. Cần Thơ còn nổi tiếng với cây cầu dây văng có nhịp chính dài nhất Đông Nam Á, một cây cầu đẹp, hiện đại nối liền hai bên bờ sông Hậu, một công trình có ý nghĩa đặc biệt quan trọng về nhiều mặt đối với sự phát triển của Cần Thơ, Vĩnh Long và cả khu vực đồng bằng sông Cửu Long. Cầu Cần Thơ cao sừng sững, mang một nét đẹp vừa hiện đại, vừa chấm phá chút mềm mỏng, chân chất của người dân Cần Thơ. Trong một tương lai không xa, cùng với sân bay quốc tế Cần Thơ và cảng Cái Cui sẽ mang đến một tiềm năng vô cùng to lớn cho sự phát triển của Cần Thơ nói riêng và cả khu vực đồng bằng sông Cửu Long nói chung. Và điều đặc biệt nhất theo Colorman đó là con người. Người Cần Thơ với sự chân chất đậm nét miền Tây cùng với sự năng động trẻ trung đã đưa vùng đất này trở thành một điểm đến thú vị và đáng nhớ. Vậy thì còn chờ gì nữa? Hãy cùng theo chân Colorman và chương trình quà tặng bất ngờ đến với thành phố Cần Thơ, thủ phủ của miền Tây sông nước nha. Kính chào quý vị và các bạn. Colorman đang có mặt tại công viên Lưu Hữu Phước, thành phố Cần Thơ. Và kính thưa quý vị và các bạn, thì hôm nay thì chương trình quà tặng bất ngờ lại tiếp tục tại thành phố Cần Thơ xinh đẹp ở miền Tây chúng ta. Phía sau lưng của Colorman đó là một cái tượng đài của cố nhạc sĩ Lưu Hữu Phước. Đồng hồ của mình thì bây giờ mới có 5 giờ thôi, dự kiến là 17 giờ 30 thì chương trình quà tặng bất ngờ sẽ diễn ra. Chính như vậy mình xin mời tất cả quý bà con cô bác cùng theo chân Colorman đi một vòng xem có cái gì hay. Và như quý vị và các bạn biết rồi là trước khi mà diễn ra chương trình là bao giờ Colorman cũng phải kiếm gì vô đổ bê tông. Và thiệt sự mà nói luôn á, công viên này lớn, thiệt là lớn, cái gì cũng có hết, nhưng mà không thấy có đồ ăn. Mời quý vị và các bạn cùng theo chân Colorman đi một vòng để khám phá công viên Lưu Hữu Phước nha. Hôm nay là ngày Chủ nhật. Và mình nghĩ rằng đây thứ Bảy Chủ nhật là vợ chồng con cái gia đình hay dẫn dắt ra đây buổi chiều để hóng mát và rất nhiều máy tập thể dục. Cho con cái này trên này làm gì con? Chỉ chơi với coi. Tụi con hãy dột. Hả? Tụi con hãy dột. Con nói gì? Con nói gì? Tụi con làm gì? Tụi con hãy dột. Tụi con thể dục hả? Thể dục. Tao quay ra tập lưng hay tao cho chú mượn coi. Ủa? Lâu quá không tập dặn hồi lên. Vậy đúng không con? Đúng. Đúng không? Còn cái nào hay nữa mình chỉ vô đi. Ôi ôi, ô cái bả đu kìa. Thích lên vậy nè. Đúng không? Đúng rồi.
Đúng không? Đúng không? Sao chú biết chị cháu chú tên gì ạ? Coleman. Chú Đúng con không? là Coleman. Con có cái máy nào tập bụng không, chỉ chú đi tập coi. What? Con này là gì ta? Mọi người thấy mình giỏi không? Đó, đi vòng mới vừa tập bụng xong tập tập chân rồi tập giờ chuyển qua tập tay rồi xong đi kiếm gì ăn. Ở gần khu này có chỗ nào ăn ngon không các bạn? Cần Thơ chỉ giùm comment cái nào. Đối diện Lưu Hữu Phước có đường Lê Lai, vào đó ăn đi. Bây giờ mình đi nghe theo lời chỉ dẫn, bởi vì tôi nói thời đại 4.0 đó bà con bác rất là hay luôn. Rồi đây qua đường luôn nha, qua đường luôn. Rồi ok, đi băng qua đường cho đúng luật nào bà con cô bác ơi. Rồi 1.200 người xem giống như ngày hôm qua nha. Ok, thank you. Coleman đang có mặt tại thành phố Cần Thơ. Rồi rau má hột vịt lộn rồi ốc len, ốc có gì tùm lum tà lá nè. Rồi. Trời ơi, vụ gì đây? À trời ơi, gặp mà trưa gặp ở quán cơm mà. Là chuẩn bị ra ngoài đánh cầu lông á hả? Rồi ok. Trời ơi, quán này được quá ha. Rồi thôi cho vú nghĩa hấp xả luôn đi, rồi bánh mì tính sau đi. Wow. Trời ơi, bà con chỉ quán tùm lum này quá trời quá đất luôn nè. Hạnh phúc nhất là mình ngồi ăn mà xong rồi có nguyên một dàn máy quay phim đang ngồi chĩa vô. Giòn lắm. Ngon quá. Ủa nước tương đâu ngon vậy trời? 2.600 khán giả rồi. Wow. Hiện giờ em không đói bụng mà thấy anh ăn em đói bụng luôn rồi đó. Thấy cái miệng anh ăn sao ngon quá đi. Ra nhanh đi Tố Quyên ơi, con ra trễ là con không đắt, bà con ra đông lắm đó nha. Tự nhiên hai trước ống kính trực tiếp cái mấy đứa nó ngoan hiền vậy trời. Bỗng nhiên thùy mị hẳn. Rồi bà con ơi, tại chạy bà con tập trung ra công viên Lưu Hữu Phước liền nha. Bà con Cần Thơ ơi, bà con Cần Thơ ơi, ra công viên Lưu Hữu Phước nhận quà của Coleman nè. Trung bình một tập của quà tặng bất ngờ thì chỉ có thể từ 5 tới 6 người chơi thôi. Có trực tiếp luôn nha, mọi người đang xem livestream đó. Rồi, nãy các bạn nào hỏi là nếu mà chơi quà tặng bất ngờ rồi trúng giải thì 5 câu 10 triệu. Còn nếu mình chơi mà mình chơi chắc ăn thì trên một câu thôi là 500.000 là đủ cho chậu này rồi. 5 chậu này luôn, đó nguyên chậu ngồi có 100.000. Rồi xin mời quý bà con cô bác chúng ta đi ra công viên Lưu Hữu Phước. Rồi sau khi ăn thì chạy chó tiêu cơm. Sau thời gian khởi động các kiểu. Xin được chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình quà tặng bất ngờ. Kính thưa quý vị và các bạn, Coleman đang có mặt tại công viên Lưu Hữu Phước tại thành phố Cần Thơ. Chương trình quà tặng bất ngờ do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Color Entertainment thực hiện với sự đồng hành của nhãn hàng Coleman Food Mart. Chương trình quà tặng bất ngờ được phát sóng vào lúc 20 giờ 25 phút tối thứ Sáu hàng tuần trên kênh HTV7. Rồi, luật chơi của chương trình như sau. Chúng ta có 5 câu hỏi, mỗi người chơi phải tham gia 5 vòng. Câu hỏi thứ nhất, vượt qua, giải thưởng là 500.000. Câu thứ hai, nếu quý vị và các bạn vượt qua, giải thưởng là 1 triệu đồng. Câu thứ ba, quý vị và các bạn vượt qua, giải thưởng là 2 triệu. Câu thứ tư, 5 triệu. Và câu cuối cùng, 10 triệu. Và trong 5 câu hỏi này thì quý vị và các bạn còn nhận được thêm 3 quyền trợ giúp. Quyền trợ giúp thứ nhất, quý vị và các bạn có thể hỏi bất kỳ một người chung quanh nào, chọn mặt gửi vàng. Quyền trợ giúp thứ hai, đó là chúng ta có thể gọi điện về cho người thân của mình. Và quyền trợ giúp thứ ba, cái quyền này là chắc như bắp luôn, là đáp án chính xác 100%, bởi vì đó là Coleman. Và đương nhiên là cái gì nó cũng có cái giá của nó hết. Mọi người muốn một cái đáp án chính xác từ Coleman thì phải thực hiện một thử thách. Bà con bác rồi đã nắm rõ luật chơi chưa ạ? Nào, bây giờ thì mời quý vị và các bạn chúng ta cùng đến với người chơi đầu tiên của chương trình. Xin mời anh bạn trẻ 18 tuổi của chúng ta, nãy mới vừa đứng ngoài hàng rào đây. Xin mời em vô. Chào kính thưa quý vị và các bạn, hồi nãy trong cái phần giao lưu trước khi chương trình diễn ra thì bạn Thanh Duy trao đổi Coleman một số câu tiếng Anh và mình phát hiện ra anh bạn trẻ này nói tiếng Anh rất là giỏi. Con có thể chào khán giả hoặc là con nói một vài câu tiếng Anh. Chú thấy có vẻ con nói tiếng Anh tự tin hơn tiếng Việt luôn á. First of all, I want to thank you for watching this show. My name is Duy and I'm 18 years old and I'm from Carnegie High School. That's all. Okay, thank you. Rồi con đã nắm luật chơi rồi đúng không? Rồi con sẵn sàng chưa? Dạ, Rồi, sẵn sàng. Rồi con sẽ bắt đầu bước vào câu thứ nhất. Chúng ta đang đứng tại ở ngay trung tâm của công viên Lưu Hữu Phước. Dạ. Rồi. Vậy thì con có biết là ông Lưu Hữu Phước là ai không?
Con có 60 giây nha, 60 giây bắt đầu. Là một nhạc sĩ. Nhạc sĩ. Dạ. Chính xác không quý vị các bạn? Dạ đúng rồi, chúc mừng con đã vượt qua câu thứ nhất, rất đơn giản. Dạ, Lưu Hữu Phước chính là nhạc sĩ. Và ông nổi tiếng với một số bài hát, mà trong đó có một cái bài mà mình nghĩ rằng là tất cả chúng ta đều biết, đó là cái bài hát Lên Đàn. Như vậy là con đã có tên trong tay con là 500.000 rồi, con có muốn đi tiếp hay con muốn dừng lại? Rồi, đi tiếp rồi. Đi tiếp luôn hả? Rồi, ok. Rồi, câu thứ hai bắt đầu. Thành phố nào được mệnh danh là thủ phủ của miền Tây Nam Bộ? 60 giây bắt đầu. Thủ phủ của miền Tây Nam Bộ. Thủ phủ của miền Tây Nam Bộ là thành phố nào? Là thủ phủ của miền Tây Nam Bộ là thành phố nào? thành phố Cần Thơ. Con chắc chưa? Yes. Con có chắc đây là đáp án cuối cùng của con không? Rồi, con lặp lại đáp án cuối cùng của con đi. Cô là ý. Cô là ý. Thưa cô. Ý. Thưa cô. Dầm xíu. Mà mai rớt cái mái tóc giả rồi còn kêu tôi thưa cô nữa. Đại quen chăm sóc nhiều. Rồi, con trả lời lại thành phố nào là thủ phủ của miền được mệnh danh là thủ phủ của miền Tây Nam Bộ? Thủ phủ của miền Tây Nam Bộ là thành phố Cần Thơ. Đây là một đáp án chính xác đâu quý vị các bạn. Chân nào có tay. Rồi con đã vượt qua vòng 2, 1 triệu đồng. Đó. Con muốn đi tiếp hay là con dừng lại? Dạ đi tiếp. Thông minh ghê, chưa có sử dụng quyền trợ giúp nào hết. Rồi bắt đầu câu thứ 3. Hãy kể tên những thành phố mà có 2 chữ trực thuộc Trung ương ở Việt Nam. Trực thuộc Trung ương Việt Nam. Trực thuộc Trung ương nha. Cần Thơ, Đà Nẵng, Hà Nội. Hà Nội, Cần Thơ, Đà Nẵng. Rồi Rồi con xin trợ giúp. Okay. Rồi, chọn mặt gửi vàng nha con, nhiều khi con trộn lộn cái con thua đó. cho anh chàng Anh trai hả? Dạ. Rồi anh trai áo đen luôn rồi. Rồi giờ xin lỗi bạn tên gì? Em tên là Khánh Huy. Em tên là Khánh Huy. Hãy kể tên các thành phố trực thuộc Trung ương mà có tên là 2 chữ. Hà Nội, Đà Nẵng, Hải Phòng và Cần Thơ. Rồi, con có chấp nhận đây là đáp án cuối cùng không? Chốt luôn. Chốt phải không? Rồi, bây giờ mình quay trở lại và con. Và đây là đáp án cuối cùng của bạn Thanh Duy với sự trợ giúp của bạn Khánh Huy. Xin mời Thanh Duy. Các thành phố trực thuộc Trung ương bao gồm có 2 chữ là Hà Nội, Hải Phòng, Đà Nẵng và Cần Thơ. Chính xác không bà con cô bác? Dạ quá chính xác, chúc mừng con đã vượt qua câu thứ 3 của chương trình với giải thưởng là 2 triệu đồng. Rồi xin gửi bạn Khánh Huy một món quà lưu niệm từ Colorman. Như vậy là bạn Thanh Duy đã sử dụng một quyền trợ giúp là nhờ một khán giả ở đây đã giúp đỡ cho bạn cái đáp án rồi. Vậy là con có đi tiếp tới vòng thứ 4 không? Dạ, tiếp ạ. Rồi. Câu hỏi thứ 4, thành phố Cần Thơ trực thuộc tỉnh nào? Nhiều cái câu mình thấy nó đơn giản nhưng mà thật sự luôn, nó không dễ xíu. Dạ, quý bà con cô bác vui lòng đừng nhắc đáp án nha, tại vì có khi mình đưa đáp án sai cũng rất là tội nghiệp cho cái người tham gia. Mà chúng ta đưa đáp án đúng thì coi như bạn cũng không được quyền. Thành phố Cần Thơ trực thuộc tỉnh nào? xin chốt luôn là không có tỉnh nào. Xin chốt luôn hả? Chứ đó giờ chưa nghe trực thuộc tỉnh nào hết trơn á, chỉ nghe mỗi thành phố Cần Thơ. Con chốt luôn hả? Không cần quyền trợ giúp luôn? Chốt luôn. Đây là một câu trả lời. Đây là một câu trả lời chính xác. Chúc mừng con đã vượt qua vòng thứ 4. 5 triệu đồng. Rồi, chúc mừng con. Thật ra thì con không, tại vì chú nghĩ là con đứng đây là con hơi khớp thôi, chứ nãy mình câu thứ 3 vừa rồi mình mới nói rồi là có 4 thành phố trực thuộc Trung ương. Dạ. Thì thành phố Cần Thơ trực thuộc Trung ương đâu có thuộc tỉnh nào đâu. Dạ. Như vậy con đi tiếp hay con dừng lại? Và cũng xin thông báo với con, tin buồn với con là con còn 2 quyền trợ giúp nhưng mà con đã không thể sử dụng ở cái câu hỏi thứ 5. Vì câu thứ 5 là giải thưởng cao nhất của chương trình. Chính vì vậy cho nên nó sẽ phải có những cái quy định hơi khắc nghiệt một chút xíu là con không được sử dụng quyền trợ giúp. Thì con theo con làm sao? Mày rút luôn hay Thích luôn hả? dạ. Rút lẹ quá rồi con. Vậy là coi như là con đã hôm nay với cái giải thưởng của quà tặng bất ngờ thì chú nghĩ là ba con sẽ rất là vui. Dạ. Rồi quý vị các bạn thân mến, như vậy là người chơi mở đầu chương trình quà tặng bất ngờ ngày hôm nay tại công viên Lưu Hữu Phước
rất là nhẹ nhàng nhận lấy giải thưởng 5 triệu đồng của chương trình và của Colorman một cách đơn giản. Đó. Rồi, những khán giả đang xem livestream còn chần chờ gì nữa mà không chạy ra đây để nhận ngay. Nhận ngay, 5 triệu đơn giản lắm. Rồi, chúc mừng con nha. Câu chuyện con nãy con có chia sẻ, bạn Thanh Duy có chia sẻ cái câu chuyện về gia đình, mặc dù là nó là một cái câu chuyện nhỏ thôi nhưng mà làm cho mình rất là xúc động và rất nhiều bà con cô bác ở đây xúc động. Nhưng mà không phải vì thế mà cái cuộc chơi của chúng ta nó không công bằng. Đó là những câu hỏi mà các bạn cũng phải tự trả lời, cũng phải đúng luật chơi. Thôi dù sao đi nữa chúc mừng con đã nhận được giải thưởng của chương trình nha. Và chú mong rằng đây là một cái kỷ niệm rất là đẹp với con. Và chú cũng mong rằng con cố gắng học. Con có một cái giọng phát âm tiếng Anh chú nghĩ là rất là đặc biệt. Mặc dù chú biết con tự học chứ không có điều kiện vào các cái trường mà quốc tế danh tiếng, đúng không? Dạ, đó. quá đúng rồi. Đó, cho nên là con cố gắng, bởi vì con có cái tiếng Anh giỏi thì nó là cầu nối để con đến với tất cả tri thức. Bởi vì chú ngày xưa cũng xuất phát tiếng Anh mà giờ chú quên rồi. Chúc mừng con, xin chào tạm biệt con ra ngoài kia để con nhận tiền mặt từ ban tổ chức chương trình nha con. Rồi, Thank you very much. You're welcome. Hả? Chơi luôn. Chơi luôn. Nhưng mà chơi ở đâu hay tới đó nha. Dạ. Ủa thì em đâu có bắt anh chơi đâu, anh chơi một câu anh về cũng được mà. Rồi, kính thưa quý vị các bạn, như vậy là người chơi đầu tiên của chương trình chúng ta đã mở hàng, phải nói là rất là thuận lợi. Và thật sự thì Colorman cùng với ban tổ chức của chương trình quà tặng bất ngờ cũng rất là mong người chơi nào cũng thắng, không có muốn người chơi nào ra về tay không hết. Nhưng mà chẳng qua là mình không được may mắn thôi. Ngay cái câu hỏi mà ngay sát bên nhà mình cũng không biết. Nên là rất là buồn mỗi lần nhìn thấy một cái khán giả nào mà phải ra về tay trắng, buồn lắm. Dạ. Và cũng mong là ngày hôm nay là chúng ta tất cả các người chơi của chương trình ngày hôm nay đều ra về và có giải thưởng. Rồi. Và bây giờ thì mời quý vị các bạn chúng ta cùng đến với người chơi thứ hai của chương trình, đó là chú Hải. Mình cũng chưa được biết tên đầy đủ của chú Hải. Bây giờ mời chú Hải giới thiệu. Chú tên Nguyễn Thanh Hải. Nguyễn gì chú? Nguyễn Thanh Hải, sinh 1964, 57 tuổi, làm nghề lao động tự do. Dạ thưa chú, cái này nó cũng hơi riêng tư chút mà chú có gia đình chứ chú? Chú chưa có gia đình. Gì mới nhớ nhiều. Trời ơi, nghe. Gì chú nói, chú muốn nói Gì mới nhớ nhiều. Vậy mới nhớ nhiều hả? Trời ơi, mình hơi thắc mắc luôn. Có thấy chú Hải rất là hài hước ha. Nếu mà 20 năm, 30-40 năm về trước là chắc đẹp phong độ lắm luôn á. Mà tại sao mà lại không có một giờ vẫn còn ở không mình với ta? Cô đó còn chưa có gia đình nữa, cách đây khoảng chừng 200 thước à. Cổ không chưa có đình. Rồi vậy chú gửi lời chào cho cổ đi. Cách đây 200 thước. Gần 60 năm cuộc đời mà chưa một lần tỏ tình chính thức, mà bữa nay là trên sóng của quà tặng bất ngờ chú tỏ tình cho cô ấy cách đây 200 mét thôi. Cách đây 200 mét mà phải dùng coi như là toàn bộ cái hệ thống công nghệ 4.0 qua livestream, qua đường truyền livestream từ ở đây qua tới bên toàn gì đó trụ sở Facebook ở bên Mỹ, rồi nó truyền về đây ngược lại rồi chuyển qua cho cách đây 200 mét. Dạ. Rồi nói chung là vui là chính nha bà con các bác. Rồi bây giờ thì chú đã sẵn sàng để bắt đầu bước vào câu hỏi chưa? Luật chơi chú nắm rõ rồi đúng không? Dạ. Có 5 câu hỏi, một nữa xin được nhắc lại quý vị các bạn, có 5 câu hỏi. Câu thứ nhất 500.000, vượt qua câu thứ nhất. Câu thứ hai 1 triệu, câu thứ ba là 2 triệu, câu thứ tư 5 triệu và câu cuối cùng là 10 triệu đồng. Và quý vị các bạn thân mến, chúng ta có qua mỗi người chơi có 3 quyền trợ giúp. Quyền trợ giúp thứ nhất là tìm một đáp án ở đâu đây xung quanh chúng ta. Đó, nhờ một ai đó giúp đỡ, rất là đơn giản. Quyền trợ giúp thứ hai là quý vị các bạn có thể gọi điện về cho người thân. Và cái quyền lựa chọn thứ ba đó là đến từ Colorman, với điều kiện là quý vị các bạn người chơi phải thực hiện một thử thách của chương trình. Dạ rồi, bây giờ câu thứ nhất rất dễ ạ. Câu thứ nhất rất dễ. Câu thứ nhất là liên quan đến một món ăn. Dạ, bánh tét lá cẩm là đặc sản nổi tiếng của tỉnh thành nào? Bánh tét lá cẩm của bà Trọng á, là một quận Bình Thủy á, là đặc sản của thành phố Cần Thơ, giá bán từ 90 đến 100.000. Đặc sản của thành phố Cần Thơ, giá bán từ 90 đến 100.000. Dạ, vậy thôi chắc em xin mời đặt cách chú đi vô tới vòng 5 luôn quá. Mới có câu đầu mà cho tràn thông tin. Các bạn ban biên tập mà các bạn nhớ nha. Đó, chú là biết giá luôn, 90 tới 100.000. Bà gì? Bà Trọng. Trọng hả? Năm nay 81 tuổi rồi. Ồ, đó. Là cái người mà cái người sáng lập ra cái bánh tét lá cẩm đầu tiên luôn hả chú? Ồ. Ở quận Bình Thủy, đối diện sân bóng quận 9 á.
Tại Tết mua bả cho biết. Dạ, mới câu đầu thôi là con lên em tót mà hơi hột rồi đó. Bây giờ em thôi chắc là mình xin đổi với xưng hô chút xíu. Tại vì bên đây là năm 7, bên đây năm 2, năm 3 cũng ngang nhau rồi. Anh, bây giờ em xin phổ biến anh một cái luật này nữa. Là nếu như trong vòng anh đi 4 câu mà anh không sử dụng một quyền trợ giúp nào, thì tới cái câu thứ 5 anh vẫn được sử dụng một quyền trợ giúp. Nhưng mà nếu câu thứ 5 mình tôi chặt làm sao? Tại vì anh chưa sử dụng quyền trợ giúp nào thì cái quyền trợ giúp cuối cùng là em. Đáp án chính xác 100%. À ha, cảm ơn. Chứ sợ mất 5 triệu á. Trời ơi, 57, 53 mà nó không... Nói cho đứng đây là quýu hết. Quýu gì? Quýu thiệt. Rồi. Là em cũng muốn anh nhận một cái phần quà mà nó cao nhất của chương trình. Rồi bây giờ câu thứ 2 với giải thưởng là 1 triệu đồng. Thiền viện lớn nhất thành phố Cần Thơ có tên là gì? Thiền viện lớn nhất của thành phố Cần Thơ là thiền viện Trúc Lâm phương Nam, gần kế khu du lịch Mỹ Khánh, thuộc huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ. Thôi nghỉ chơi. Dạ thôi, xin chào tạm biệt bà con. Dạ, quà tặng bất ngờ xin được khép lại tại đây. Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong dạ, anh liên hệ với kia giùm em. Dạ. kiểu này chắc hướng dẫn viên du lịch mà thất nghiệp hết quá bà con cô bác ơi. Dạ. Rồi em xin chúc mừng anh Hải đã vượt qua cái câu thứ 2 của chương trình một cách rất là đơn giản nhẹ nhàng mà xứng đáng luôn, còn cho thêm thông tin nữa. Rồi xin chúc mừng anh đã vượt qua câu thứ 2 của chương trình là đã giải thưởng là 1 triệu đồng. Và bây giờ mời anh bước sang câu thứ 3. Anh vẫn chưa có mất một cái hỗ trợ nào hết đúng không? Đó, tức là anh vẫn còn được 3 cái quyền trợ giúp. Đó, anh nhớ nha. Rồi, câu thứ 3. Đương nhiên là câu này nó phải hơi khó hơn chút xíu. Dạ, sầu riêng Cái Mơn có phải là của Cần Thơ hay không? Sầu riêng Cái Mơn không phải là đặc sản của thành phố Cần Thơ. Dạ. Vậy thì nó là đặc sản của tỉnh nào? Hình như tôi nhớ đó là thuộc huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre. Đúng mà con bác ở đây có ai Bến Tre không? Dạ. Dạ cho tràng pháo tay nữa. Dạ chính xác. Sầu riêng Cái Mơn là đặc sản của tỉnh Bến Tre. Dạ, Cái Mơn là tên của một địa danh thuộc huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre, vùng đất nổi tiếng với nhiều loại trái cây đặc sản và làng nghề cây giống đã được ghi vào sách kỷ lục Việt Nam vào năm 2005 về nơi cung cấp giống cây ăn quả do người dân tự lai tạo lớn nhất Việt Nam. Câu trả lời của anh hoàn toàn chính xác. Xin chúc anh đã vượt qua câu thứ 3 của chương trình rất nhẹ nhàng. Mặc dù câu này không liên quan gì đến Cần Thơ. Xin chúc mừng anh 2 triệu rồi đó. Bây giờ mình chuẩn bị qua câu thứ 4 là 5 triệu nha. Anh cố gắng câu thứ 4 này anh vượt qua luôn là coi như là câu thứ 5 là coi như anh cầm chắc rồi. Cái đó hên xui. Dạ, không có hên xui. Làm bộ nói hên xui vậy chứ hồi anh trả lời được hết à. Đương nhiên là câu thứ mỗi một câu nó sẽ tăng cấp độ khó lên. Nhưng mà nó cũng không phải quá khó. Nhiều khi là có những cái câu mà nó rất là đơn giản, gần mình lắm mà mình không hiểu. Rồi, và sau đây là câu thứ 4. Thành phố Cần Thơ tiếp giáp với 5 tỉnh thành. Anh vui lòng kể tên 5 tỉnh thành mà thành phố Cần Thơ mình tiếp giáp. Anh suy nghĩ kỹ nha, 60 giây bắt đầu. Thứ nhất Vĩnh Long, thứ hai An Giang, thứ ba Kiên Giang, thứ tư Hậu Giang, thứ năm thì là hình như Có 4 rồi đó. Hoàng Vĩnh Long, Còn 30 giây. An Giang rồi, Hậu Giang rồi, Lặng Lẽ Đồng Tháp. Dạ em không biết. Còn 20 giây. Xin nhờ trợ giúp đi. Xin một trợ giúp hả? Uổng vậy. Đừng nghe mấy đứa nhỏ, trời mấy đứa nhỏ xíu sao nó biết được. Nguy hiểm nha, nguy hiểm. Đừng nghe. Con ơi, con đừng có nhắc, con nhắc sai là chết ông luôn đó. Rồi bây giờ anh nhờ trợ giúp hay sao? Xin nhờ quyền trợ giúp. Giúp Rồi nhờ quyền trợ giúp thứ nhất. Rồi, như vậy là anh đã sử dụng quyền trợ giúp. Nhờ bên đây hả? Hay là anh nhờ bé nhỏ này? Đây. Dạ rồi. Bạn vui lòng cho khán giả biết bạn tên gì? Dạ con tên là Trần Thái Bảo. Con 23 tuổi đến từ Kiên Giang. Dạ con xin trợ giúp cho chú là Cần Thơ giáp với 5 tỉnh. Rồi. Đầu tiên là An Giang, Kiên Giang, Hậu Giang, Vĩnh Long và Đồng Tháp. Quên vụ cầu dầm Chính chóc. xác là Đồng Tháp. Dạ thưa quý vị các bạn, chính xác. Đây là đáp án chính xác từ bạn Bảo đến từ Kiên Giang. Nguyên nhân vụ cầu dầm chóc. Rồi vậy dù sao đi nữa cũng xin chúc mừng anh đã vượt qua câu thứ 4 của chương trình. Và đây một phần quà được gửi tặng cho bạn Bảo. Rồi, gửi tặng con. Một chai dầu hào với lại một chai tương ớt. Rồi. Thấy chưa, anh sử dụng gấp quá anh. Không có, tại vì quên cái cầu dầm chóc. Quên chi? Quên chi? Quên chi?
Rồi quên chi tới vòng 4 rồi, thấy chưa? Nếu mà anh không sử dụng quyền trợ giúp là anh còn toàn bộ 3 quyền để anh được quyền sử dụng vào câu 5. Dạ kính thưa quý vị các bạn, như vậy là anh Hải đã vượt qua được 4 vòng với giải thưởng là 5 triệu đồng. Chúng ta cho anh Hải một tràng pháo tay quý vị các bạn. Và bây giờ nếu như anh dừng lại là anh sẽ bảo toàn được 5 triệu anh đi về. Còn nếu anh tiếp tục cuộc chơi với cái câu hỏi thứ 5 thì 1 là anh sẽ đi về Tay với không. tay trắng, và 2 là anh sẽ nhận giải thưởng 10 triệu đồng. Anh chọn đi tiếp hay dừng lại? Thu tuyên bố. Thu tuyên bố. Thu tuyên bố. Thu tuyên bố rời khỏi cuộc chơi. Em nói thiệt, em mà với cái kiến thức như anh là em đi luôn tới câu thứ 5 luôn, kệ. Không, cái câu giùm trống tại vì mới xây cậu đây. Rồi có bé nào nãy nó nhắc nè, Đồng Tháp nè. Đứa nào, bé nào nãy nhắc hả con? Dễ thương quá. Trời ơi sao mà con biết con nhắc cho ông hay vậy? Nãy con thông minh. Nãy chưa nói Đồng Tháp. Dễ thương quá, con lúng đồng điếu rồi. Con ở quê con ở đâu? Trời ơi, quê của bà ở đâu bà còn không biết mà bà dám trả lời luôn là Đồng Tháp luôn. Rồi. Dạ kính thưa quý vị, giờ mình cũng xin bổ sung một chút xíu. Dạ đúng như vậy là thành phố Cần Thơ tiếp giáp với tỉnh thành thứ nhất là An Giang ở phía bắc, Đồng Tháp và Vĩnh Long ở phía đông, Kiên Giang ở phía tây, Hậu Giang ở phía nam. Rồi, dù sao đi nữa cũng xin được chúc mừng anh Trần Thanh Hải hả? Nguyễn Thanh Hải. Dạ, dù sao đi nữa cũng xin được chúc mừng anh Trần Thanh Hải. Nguyễn Thanh Hải. Lộn. Ủa sao lòi đâu họ Trần nào vậy? Dạ, dù sao đi nữa xin được chúc mừng anh Trần Thanh Hải. Ủa? Nguyễn Thanh Hải nè. Dạ, dù sao đi nữa thì cũng xin được chúc mừng anh Nguyễn Thanh Hải đã xuất sắc vượt qua 4 vòng của chương trình với 4 câu hỏi và với giải thưởng 5 triệu đồng. Xin chúc mừng anh. Dạ. Dạ rồi. Rồi, thôi bây giờ mình tìm một bạn nữ nha, rồi lát mình lại quay lại với một bạn nam. Rồi, thôi xin mời con. Ok con, rồi chưa thông cảm rồi, bước vô đây con. Bạn nói là, ủa sao tự nhiên ở ngoài con bình tĩnh mà vô đây con run quá, ai cũng vậy hết đó con. Con qua đây đứng đi con. Dạ. Những người đứng bên tay trái của chú nãy giờ người nào cũng chiến thắng hết, nên chú đổi qua đây cho con. Hả? Hết rồi sao trời ơi. Có thể nói là ngày hôm nay là một ngày rất là vui ở tại công viên Lương Hữu Phước, thành phố Cần Thơ. Và mình cũng phải xác nhận là trong những cái nơi mà mình đã từng đến, quà tặng bất ngờ từng đến thì thành phố Cần Thơ có thể nói là một cái thành phố mà những người chơi của chúng ta rất là sung nè, rất là nhiệt tình và đặc biệt là lấy nhiều giải nhất của chương trình. Chắc sang năm mình sẽ không quay trở lại thành phố này nữa quá. Dạ, nói đùa cho vui thôi. Như tiêu chí chương trình đã nói rồi, quà tặng bất ngờ là Colorman cùng với ban tổ chức của quà tặng bất ngờ muốn đem đến cho bà con cô bác thật nhiều niềm vui sau những giờ làm việc căng thẳng và những ngày cuối tuần, và đương nhiên là có những cái phần quà bất ngờ để có thể giúp cho bà con cô bác mình trang trải một cái phần nào của cuộc sống, gánh nặng cuộc sống. Đây là người chơi thứ 3 của chúng ta. Dạ, con xin chào chú cùng toàn thể các anh chị trong ekip và tất cả mọi người có mặt ở đây. Con tên là Lâm Thị Bích Tiền ạ. Con sống ở Đồng Nai, sinh ở Bến Tre và hiện tại đang học ở trường Đại học Y Dược Cần Thơ ạ. Sống ở Đồng Nai, sinh ở Bến Tre. Dạ, đi học ở Cần Thơ, vậy là còn 3 tỉnh. Vậy giờ lát nữa cái câu khó nhất là chú phải kiếm một cái tỉnh nào không liên quan tới 3 tỉnh nói trên. Ok rồi, con đã sẵn sàng chưa? Dạ, con sẵn sàng ạ. Con hy vọng mọi người sẽ cổ vũ cho con ạ. Bích Tuyền đã nắm được luật chơi của chương trình rồi đúng không con? Dạ phải rồi, ạ. okay, đó. Dạ. Con phải nhớ cái này về 5 câu hỏi thì thôi mình đừng có nhớ tới giải thưởng. Nhớ giải thưởng thì mình hay bị phân tâm lắm. Còn mình đi chơi với một tâm thế ơi, chơi không cần giải thưởng gì đâu. Lát nữa mà tôi thắng tôi rồi gửi lại cho ban tổ chức thì tôi tặng cho chú Colorman luôn, ví dụ vậy. Nghe sai sau đó, chú Colorman ơi. Dạ, tại vì trước khi đi á, là con có nguyện vọng là dù có thắng hay thua thì con sẽ đi tới cùng ạ. Con phải nhớ là con có 3 quyền trợ giúp, con nhớ nha. Và con nhớ là cái 3 quyền trợ giúp này của con á, nếu con không sử dụng ở 4 câu đầu tiên thì con sẽ được sử dụng ở câu cuối cùng. Còn nếu con đã sử dụng 1 trong 3 quyền trợ giúp ở 4 câu đầu tiên thì xem như là câu thứ 5 con sẽ không có quyền trợ giúp nào. Dạ.
không? Cho nên Dạ. mình sẽ cố gắng. Tại vì mỗi câu cấp độ khó nó khác nhau. Dạ. Được chưa? Đó. Con Giống như hồi nãy cũng chú làm Hải là được 4 thôi. câu đã dễ, nên chú Hải ráng chút xíu nữa là chú Hải có thể vô vòng 5 là thắng chắc rồi. Dạ, con thì con cũng không rành Cần Thơ lắm nhưng mà con sẽ cố gắng hết sức ạ. Thôi kệ đi con ha, tại thi thành phố Cần Thơ. Và bữa chú sẽ tổ chức bên Bến Tre thì chắc là con là lợi thế của con. Nhưng mà rất tiếc con không ở đó. Dạ con Đồng Nai đúng không? Dạ. Dạ bữa nào chú tổ chức ở Đồng Nai. Dạ, hy vọng sẽ gặp chú. Rồi, hẹn lại gặp lại con 5 năm sau nha. Đây là câu hỏi thứ nhất dành cho con. Cái tên bánh xèo từ đâu mà có? Cái tên bánh 60 xèo. giây bắt đầu. Tên bánh... Con ăn bánh xèo không? Dạ, có. Mà tại sao nó lại là bánh xèo mà nó không là cái bánh gì? Con nghĩ là tại vì khi mà chiên lên nó xèo một cái người ta gọi bánh xèo. Con nghĩ như vậy. Con có chắc chắn không? Con nghĩ lần khác nha. Mà đáp án chắc chắn là còn 30 giây. Con nghĩ là chiên lên có dầu cái nó xèo một cái người ta gọi là bánh xèo thôi ạ. Chắc chắn không? Mọi người cổ vũ cho con đi ạ. Nếu mà mọi người cổ vũ to như vậy thì con sẽ chắc chắn là tại vì câu số 1 mà con quyền trợ giúp thì hơi uổng. Chú cũng rất tiếc. Chú cũng rất tiếc. Chú làm Là- con muốn tụt huyết áp luôn. Chú rất tiếc là mặc dù bà con của bác ủng hộ con rất là dữ dội, nhưng mà cái câu đó nó hoàn toàn đúng. Bánh xèo nó xèo đó, nó kêu bánh xèo. Chú làm con hết hồn lên, con tưởng con bị tụt huyết áp luôn. Bánh xèo đổ vô nghe xèo đó. Dạ. Rồi đó, vậy thôi. Nhiều cái nó đơn giản, mấy cô biết hết. Hồi nãy con định nghĩ phức tạp nhưng mà thôi con nghĩ đơn giản xíu. Hãy nhớ là quà tặng bất ngờ không bao giờ phức tạp. Dạ. Nó đơn giản tới cái mức mà do tất cả chúng ta đều không nghĩ là nó đơn giản như vậy. Đây cũng là tiêu chí của cái game show mà Colorman nghĩ ra. Rồi thôi dù sao nữa, chúc mừng con đã vượt qua câu thứ nhất. Dạ con cảm ơn chú. Rồi. Dạ. Rồi câu thứ hai, tỉnh Tây Ninh. Con biết tỉnh Tây Ninh không? Dạ biết. Đó, ừ. Rồi, tỉnh Tây Ninh có phải thuộc miền Tây không? Dạ không phải ạ. Vậy thì ở miền nào? Không phải ở miền Tây nhưng mà là ở miền Đông Nam Bộ. Đông Nam Bộ. Chú không biết. Con chắc chắn đáp án con chưa? Nếu đó... Dạ trong chắc chắn là Tây Ủa Ninh sao chắc... kỳ vậy? Tây Ninh thì nó có chữ Tây, chắc chắn nó ở miền Tây gì nữa. Tại vì mỗi một mà chú chú làm con run á. Bình thường con run, con nhìn chú con run quá. Chú cười từ đâu? Trời, chú cười, tôi cười từ đầu tới cuối mà bé Tuyền nó nhìn chú là run là sao? Rồi vậy thì Tây Ninh có thuộc có Dạ phải là không. một tỉnh ở miền Tây Nam Bộ Dạ không? không phải, con chắc chắn là Rồi, không phải. như ạ. vậy thì con nói là Tây Ninh ở miền Đông Nam Bộ đúng không? Câu trả lời cuối cùng của con, Tây Ninh không phải thuộc ở miền Tây Nam Bộ Mà là thuộc miền Đông Nam Bộ. chứ không phải miền Trung nha. Dạ không. chắc Rồi chắn chúc mừng không con đã vượt qua câu thứ hai chương trình. phải. Cảm ơn chú. 1 triệu. Trời ơi, con phải bình tĩnh nha, con bình tĩnh là con đi được hết. Chú chắc chắn là con sẽ đi tới câu 5 đó. Cô bé này có một cái giọng rất hay đúng không? Mà các bà con cô bác. Dạ. Rồi bắt đầu chúng ta bước sang câu thứ 3. Dạ. Rồi. Con cứ hít sâu thở mạnh đi con. Chú ơi đừng có khó chú ơi. Trời ơi chú ơi, chú cười, chú càng cười con càng run. Rồi câu thứ 3 có nội dung như sau. Vườn cò nổi tiếng nhất Cần Thơ là vườn cò nào? Câu này khó quá. 60 giây bắt đầu. Ủa? Cũng có Cần Thơ mà. Dạ, nhưng mà con chưa nghe qua địa điểm này luôn á. Đó, thì nó tùy con thôi. Con có thể sử dụng quyền trợ giúp, con có 3 quyền trợ giúp. Còn 40 giây. Dạ con xin quyền trợ giúp ạ. Vườn cò nổi tiếng nhất ở Cần Thơ là vườn cò nào? Dạ con. Trời quá người đừng giúp, con cứ chọn đại mồi, chọn mặt để bàn người đi. Đó. Rồi dạ xin lỗi chị có thể giới thiệu ngắn gọn tên chị ở đâu mà? Tên là Phượng, em ở Cần Thơ. Trời Phượng ở Cần Thơ rồi, vậy đúng rồi. Khỏi đó rồi, đúng rồi. Đáp án của em là vườn cò Bằng Lăng ở Thốt Nốt. Vườn cò Bằng Lăng ở Thốt Nốt. Đó, đây là đáp án của chị Phượng. Con cảm ơn gì? Rồi, vậy thì đó con máy luôn trả lời Dạ luôn. con xin chốt đáp án của mình đó là vườn cò Bằng Lăng ở Thốt Nốt ạ. Đúng cái gì các bạn? Quá chính xác. Thấy chưa? Con đã thấy lợi hại của người Cần Thơ chưa? Dạ. Đó. Mấy câu hỏi liên quan đến Cần Thơ mà. Rồi dạ xin được gửi tặng chị Phương một cặp nước mắm. Rồi lát ra chia nha, lát ra giải nhớ chia. Rồi như vậy là bạn Bích Tuyền của chúng ta đã vượt qua câu hỏi thứ 3 của chương trình. Và giải thưởng cho tới thời điểm này bạn nhận được đó là 2 triệu đồng. Và bây giờ con đã mất một quyền trợ giúp, nhưng mà con vẫn còn 2 quyền trợ giúp nữa.
Và trong đó có một quyền trợ giúp rất quan trọng, đó là chú Coleman, đúng không? Đó, nhưng mà như là con đã chia sẻ ban đầu thì chú cũng mong rằng con đi đến vòng cuối cùng. Hay đi câu số 3. Nhiều khi câu số 3 nó vậy, câu số 5 dễ sao? Rồi bây giờ là câu thứ tư và con vẫn còn 2 quyền trợ giúp. Và nên nhớ rằng vì con đã sử dụng quyền trợ giúp rồi cho nên là câu thứ 5 con sẽ không còn quyền trợ giúp nào hết. Dạ. Rồi con cố gắng sử dụng quyền trợ giúp ở câu thứ tư này, được chưa? Cây tắc. Mọi người còn có biết cây tắc không? Trái tắc á. Dạ biết. Tết mà mình có cây tắc đúng không? Dạ biết. Rồi cây tắc ở miền Nam thì mình gọi là tắc, nhưng mà ra miền Bắc mình gọi là cây gì? Dạ bà con cô bác mình vui lòng là mình không nhắc nha, giờ giúp giùm con. Rồi con nhớ rồi. Ở miền Nam gọi là tắc. Ở miền Tây con nhớ là hạnh, thì ở miền Bắc là gọi là quất. Tính hỏi cái câu đó ở miền Bắc là gì rồi xong cái câu số 5 là mình để lại là rồi vậy là chú nghi lắm rồi con, có điềm nữa không? Có điềm được 10 triệu đó. Rồi như vậy thì cây tắc mình ở ngoài Bắc thì người ta gọi là cái gì con? Dạ cây quất ạ. Cây quất. Cái gì? Cây quất. Quất và u ớ tờ và u quất số quất. Rồi quất. Đúng rồi. Quất đúng không? Rồi cây quất. Đáp án này là một đáp án chính xác đúng không bà con cô bác? Rồi xin chúc mừng bạn Bích Tuyền đã vượt qua vòng thứ tư của chương trình. Thấy không? Đơn giản lắm, đôi lúc có những cái câu nó vậy đó. Dạ. Rồi chúc mừng con 5 triệu. Dạ con cảm ơn chú. Rồi, chú tiếc cho con quá thì nãy con nhanh quá. Đúng không? Chứ con đừng nói với con, chú hỏi con câu nào con trả lời câu đó. Là chú đã chuẩn bị mình đã chuẩn bị, Coleman đã chuẩn bị cái câu kế tiếp. Ở miền Bắc gọi là cây quất. Vậy miền Tây gọi là cây gì? Là cây hạnh, là coi như bạn thắng rồi. Con hồ đồ. Bây giờ là câu thứ 5 của chương trình. Rồi con sẵn sàng chưa? Đó. Con cũng đã nói rồi, nãy con nói là con món quà là tặng mẹ rồi. Thôi thì con chú nghĩ rằng là con đã đến đây rồi, là món quà lớn nhất con tặng mẹ con là sự can đảm của con đứng tại sân khấu này. Tại vì cũng không phải ai cũng dám bước tới vòng thứ 5 của chương trình, đúng không quý vị các bạn? Can đảm lắm chứ. Mọi người ơi, cổ vũ cho con được không ạ? Cái gì mà chưa gì hết mà rưng ngấn lệ rồi. Dạ không, con hơi lo sếp. Tại vì 5 triệu cũng nhiều chứ bộ, sinh viên làm gì có kiếm 5 triệu trong vòng vài phút như vậy được. Cái này chú tin chắc rằng đây là đáp án đầy hết. Cho bà con bán giúp mình nha. Đồng bằng sông Cửu Long có bao nhiêu tỉnh thành phố? Có bao nhiêu tỉnh thành phố? Đồng bằng sông Cửu Long có bao nhiêu tỉnh thành phố? Trực thuộc trung ương, trực thuộc trung ương, hãy liệt kê ra tên của các tỉnh thành đó. Mình có 60 giây để mình suy nghĩ. Đồng bằng sông Cửu Long hả? Đồng bằng sông Cửu Long. Đây con ở hai địa phương, sinh ra Bến Tre, lớn lên ở Đồng Nai, đi làm ở Cần Thơ. Đồng bằng sông Cửu Long. Đồng bằng sông Cửu Long mình nè, là có bao nhiêu tỉnh thành trực thuộc trung ương? Rồi con hãy liệt kê tên của những tỉnh thành đó. Có bao nhiêu tỉnh thành? Con cứ đếm đi, bao nhiêu tỉnh thành tất cả? Sao câu khó dữ vậy trời? Thành phố Cần Thơ. 40 giây. Kiên Giang, tỉnh Kiên Giang. Tỉnh Cà Mau. Không biết là Sóc Trăng có hay không? Thì con nghĩ xong đếm đại đi, hên xui giờ đâu còn lựa chọn nào khác đâu đúng không? Dạ. Tiếp, còn 30 giây. Tỉnh Sóc Trăng, An Giang, Bạc Liêu, Tiền Giang, An Giang, Đồng Tháp. Còn 20 giây. Đồng Tháp, Sóc Trăng. Bây giờ con sẽ đếm. 13 là tất cả các đồng bằng sông Cửu Long luôn ạ. Rồi bà con cổ vũ cho bé Bích Tuyền một tràng pháo tay nè. Và bà con mình vui lòng không nhắc giùm nha. Rồi bắt đầu, thứ nhất. Dạ, Tiền Giang, Kiên Giang, Vĩnh Long, An Giang, An Giang, Vĩnh Long, An Giang, Cần Thơ, Sóc Trăng, Hậu Giang, Đồng Tháp, Bạc Liêu, Cà Mau, Bến Tre. Trời ơi, quên rồi. Trời ơi, còn 2 tỉnh nữa. Bến Tre, Long An chưa hả? Chưa. Long An. Trà Vinh. Một tỉnh nữa, tỉnh Trà Vinh, tỉnh của thầy con. Chính xác bà con cô bác. Thôi dù sao đi nữa thì xin chúc mừng con là vậy là cũng giỏi rồi phải không bà con? Đó. Rồi kính thưa quý vị các bạn,
Đồng bằng sông Cửu Long có cả thảy là 13 tỉnh thành phố trực thuộc trung ương. Đầu tiên là Cần Thơ, thành phố Cần Thơ và 12 tỉnh Long An, Tiền Giang, Bến Tre, Vĩnh Long, Trà Vinh, Hậu Giang, Sóc Trăng, Đồng Tháp, An Giang, Kiên Giang, Bạc Liêu và Cà Mau. Rồi, dù sao đi nữa thì cũng xin chúc mừng cái sự nỗ lực của con, mặc dù con rất là cố gắng. Và chính cái sự cố gắng của con cũng nhận được sự ủng hộ của rất đông đảo quý khán giả, và con cũng đã nói được là mặc dù là con không có nhớ tất tật, nó không theo một thứ tự gì hết, nhưng mà dù sao đi nữa con cũng đã liệt kê được tên của 13 tỉnh thành. Chúc mừng con. Rồi, vậy là con có quà đã mang về cho mẹ con rồi ha. Rồi, xin chúc mừng con. Dạ, cho con xin chụp với chú một tấm hình với món quà luôn. Rồi, cảm ơn Bích Tuyền rất nhiều. Cảm ơn Bích Tuyền rất nhiều. Rồi, chúc mừng con nha. Rồi, con ra kia con nhận quà về. Dạ, con. Rồi, ok con. Rồi, chào con. Rồi, như vậy thì kính thưa quý vị các bạn, bây giờ là 7 giờ. Chúng ta sẽ còn 2 người chơi nữa. Và mình cũng mong là 2 người chơi kế tiếp chúng ta cũng đi đến vòng thứ 5 của chương trình luôn. Đó. Và quý vị các bạn nhớ nha, vòng thứ 5 của chương trình là đó, có những câu rất đơn giản. Mình là dân đồng bằng sông Cửu Long, mà đồng bằng sông Cửu Long có bao nhiêu tỉnh thành mà mình cũng không biết. Đôi lúc nó đơn giản vậy đó. Rồi, thôi bây giờ chắc có lẽ là mình sẽ mời một bạn nam. Rồi, mời bạn đến từ Kiên Giang đi. Nhưng mà hôm nay câu hỏi toàn Cần Thơ không nha con? Dạ, kính thưa quý vị các bạn, chào mừng quý vị các bạn đã quay trở lại với chương trình quà tặng bất ngờ. Và đây là người chơi thứ tư của chương trình chúng ta ngày hôm nay, bạn Bảo. Tên đầy đủ của bạn thì thật sự là nãy bạn ngoài kia bạn giúp đỡ, bạn đã hỗ trợ cho một người chơi của chúng ta rất là tốt. Nhưng mà tên đầy đủ của bạn thì chú cũng chưa biết. Con vui lòng giới thiệu tên đầy đủ của con đến từ đâu và vì sao con đến đây. Con xin chào tất cả mọi người. Con tên là Trần Thái Bảo. Năm nay con 23 tuổi, con đến từ Kiên Giang và con là sinh viên sư phạm vật lý trường học Cần Thơ. Sinh viên sư phạm vật lý trường học Cần Thơ hả con? Dạ, con vừa mới tốt nghiệp. Rồi quý vị các bạn, đây là người chơi thứ tư của chương trình chúng ta. Có thể nói là ngày hôm nay thì các người chơi của chúng ta rất là giỏi. 3 người chơi thì ba người đã vượt qua tới câu thứ tư rồi. Rồi, bây giờ con đã sẵn sàng chưa? Dạ, con sẵn sàng. Con nắm được luật chơi của chương trình rồi đúng không? Dạ. Có 5 câu hỏi. Rồi quên đi giải thưởng là gì luôn. Chỉ biết rằng câu cuối cùng là 10 triệu. Và con có 3 quyền trợ giúp, đừng quên nha, có 3 quyền trợ giúp. Đó, ở đây là bà con cô bác, ở đây là đều sẵn sàng để hỗ trợ cho con hết á nha. Rồi bắt đầu. Rồi câu thứ nhất thì có thể đối với một cái cư dân đến từ Kiên Giang thì nó là khó, nhưng đối với bà con cô bác ở Cần Thơ thì mình nghĩ nó là rất dễ. Đó là một cái quán ăn ở thành phố Cần Thơ. Mình có một cái quán bánh xèo rất là nổi tiếng và rất lâu đời. Quán đó tên là gì? Dạ, anh trả lời. Hả? Con trả lời. Rồi, nếu con trả lời con tự tin thì con trả lời thôi. Dạ thưa chú là bánh xèo Bảy Tới. Bánh xèo Bảy Tới. Dạ. Đó là trong câu trả lời cuối cùng của con là bánh xèo Bảy Tới. Hả? Chắc chắn và đúng như vậy. Rồi, xin chúc mừng con đã vượt qua câu chương trình. Và đúng như vậy, một cái quán bánh xèo mà lâu đời và nổi tiếng, một trong những quán bánh xèo mà lâu đời và nổi tiếng nhất ở thành phố Cần Thơ này chính là quán bánh xèo Bảy Tới. Rồi chú tiếp tục với con câu hỏi thứ hai luôn. Nếu như vậy là có vẻ như là bạn Thái Bảo của chúng ta rất là biết cái quán này rồi. Vậy thì chú hỏi của con luôn. Vậy cái món ăn gọi là signature đó, gọi là cái món ăn mà làm nên tên tuổi của bánh xèo Bảy Tới là bánh xèo gì? Dạ thưa chú là bánh xèo vịt xiêm của Hủ Dừa. Con chắc chắn chưa? Dạ, câu trả lời cuối cùng con là bánh xèo vịt xiêm của Hủ Dừa. Dạ, đúng không bà con cô bác? Rồi, câu hỏi cho tràng tay lớn ha. Rồi, xin chúc mừng con đã vượt qua thứ hai. Ồ, rất đơn giản ha. Có gì có vẻ như bạn này rất liên quan ẩm thực. Thôi giờ mình chuyển qua một câu khác. Con đã sẵn sàng bước sang câu thứ ba chưa? Dạ, con sẵn sàng. Rồi, câu thứ ba, như vậy là con đang có trong tay con là 1 triệu đồng rồi. Nếu con bước sang câu thứ ba, con vẫn còn 3 quyền trợ giúp. Được chưa? Rồi, câu thứ ba. Vì chú thấy con sở trường con có vẻ như là món ăn, cho nên chú tiếp tục tặng cho con thêm một câu nữa cũng liên quan tới món ăn. Loại chuối nào là loại chuối dùng để tiến vua? 60 giây bắt đầu. Loại chuối nào là loại chuối dùng để tiến vua? Và đề nghị chúng ta không Google. Dạ, con xin dùng trợ giúp. Rồi, vậy con muốn là quyền trợ giúp nào? Trong ba quyền trợ giúp nào con thấy là nó đảm bảo an toàn cho con nhất? Của chú rồi. Của chú luôn. Con cũng biết rồi ha. Cái quyền trợ giúp của chú chắc chắn là đáp án chính xác. Nhưng mà ngược lại con phải thực hiện một thử thách của chương trình. Nhưng mà cũng không dễ đâu nha. Nếu mà con thắng chú ở thử thách này thì con mới... Không, chẳng lẽ giờ chú là gần 60, con chưa 30 rồi sao con thua chú được, đúng không? Rồi, xin mời ban tổ chức. Rồi, như vậy là bạn Thái Bảo của chúng ta đã chọn một trong 3 quyền trợ giúp mà với bạn là đảm bảo an toàn nhất, đó là trợ giúp trừ Coleman.
và bạn chấp nhận một thử thách do ban tổ chức chương trình đặt ra và cùng thi đấu với Colorman. Rồi đề nghị ban tổ chức lên giải thích là cái thử thách này là cái gì? Lắc vòng đĩa hả? Thì ở cái trò chơi này á, thì ban tổ chức đưa ra là cái trò chơi này tên là xoắn tích hò lò. Thì đây là một cái dòng lò xo lớn, ở giữa có một cái đĩa. Thì hai người chơi sẽ làm như thế nào để cho sau 1 phút cái đĩa này về phía ai gần hơn thì người đó sẽ giành chiến thắng và giành được cái đáp án từ Colorman. Nếu như mà Colorman thắng trong trò chơi này thì bạn còn có thêm một cái thử thách nữa. Nó sẽ khủng khiếp hơn thử thách này rất nhiều lần. Cho nên bạn phải cố gắng làm sao để đem cái đĩa này về, xoắn đúng chiều để đem cái đĩa này về phía bạn càng gần càng tốt thì bạn sẽ thắng được Colorman, chỉ có 1 phút thôi. Bà con mình hiểu được cái thử thách này chưa ạ? Ví dụ vậy nè. Đúng không? Rồi ok, hiểu rồi. Vậy mà nói trời ơi hâm mộ Colorman lắm, thương Colorman lắm, không có giúp đỡ gì. Bây giờ mà một bên là 60 tuổi, bên 30 tuổi mà... Rồi chừng nào bắt đầu nha, Ủa, mình còn tiếp sức lẹ vậy? Anh lắc ngược lại đi, Lắc lại đi. Thì có không biết cái cơ chế hoạt động nó làm sao luôn á. Có thể nào mình làm lại được không? Dạ rồi, thôi nói chung là vui là chính đúng không bà con cô bác? Mọi người cũng thấy mình rất nỗ lực. Bình thường chắc mình lắc cũng ngon lắm mà tại nãy ăn 2 hộp vịt lộn với lại nó hơi nặng bụng chút xíu á, lắc không được, nó hơi tức, nó sốc hồng quá. Rồi xin chúc mừng bạn Thái Bảo đã vượt qua cái thử thách này và chiến thắng Colorman một cách rất là ngoạn mục. Và bây giờ là đáp án của chương trình. Loại chuối nào là loại chuối dùng để tiến vua? Dạ. Đáp án là chuối ngự. Dạ, chuối ngự ở Việt Nam là cái giống chuối ngon và được xếp đầu bảng trong hơn 30 giống chuối ở Việt Nam. Chuối này là chuối để tiến vua, là món ăn tráng miệng ngay sau khi ngự thiện, tức là ngay sau khi mà vua dùng bữa. Thấy không? Rồi như vậy dù sao nữa cũng chúc mừng Thái Bảo đã vượt qua vòng thứ 3 của chương trình. Rồi chúc mừng con 2 triệu đồng. Con đi tiếp hay con dừng lại? Dạ con vẫn còn 2 quyền trợ giúp. Con đi tiếp. Con đi tiếp đúng không? Dạ. Rồi như vậy thì con sẽ bước vào câu hỏi thứ 4 của chương trình. Rồi nhà cổ Bình Thủy được chọn làm bối cảnh cho bộ phim nào? Đáp án thứ nhất, Người tình. Thứ hai, Người đẹp Tây Đô. Thứ ba, Những nẻo đường phù sa. Đáp án thứ tư, cả 3 đáp án trên đều đúng. Nhà cổ Bình Thủy được chọn làm bối cảnh cho phim nào? Và gợi ý là 3 phim: Người tình, Người đẹp Tây Đô, Những nẻo đường phù sa. 50 giây. Dạ con xin dùng quyền trợ giúp tại con tự tin. Rồi như vậy là bạn Thái Bảo đã xin dùng quyền trợ giúp. Rồi bây giờ thì con ra quyền trợ giúp nào? Gọi điện cho người thân hay là khán giả? Trợ giúp từ khán giả ha. Rồi vậy con có thể chọn mặt gửi vàng bất kỳ bạn nào. Rồi ơi, sao khán giả đây thông minh quá trời đất trời. Rồi con rất là mong con khán giả như tao Bình Thủy mày ơi. Con chọn bạn này hả? Rồi con tên gì? Dạ con tên Huỳnh Đức. Con tên Huỳnh Đức. Dạ. Con ở đâu? Con ở Cà Mau và đang học ở Cần Thơ. Ủa vậy là con với bạn này là bạn học hả? Dạ. Bạn học? Dạ đúng rồi. Vậy là con ở Cà Mau. Bạn này Kiên Giang, con Cà Mau. Dạ. Rồi. Dạ con xin hỗ trợ cho bạn. Hỗ trợ cho bạn là bối cảnh của bộ phim Người tình là được quay ở nhà cổ Bình Thủy. Đó, nãy chú kia lại cho đáp án khác đó. Đó bên kia lại nói đó, mọi người nói một kiểu luôn. Thì con nói là Người tình hả? Dạ. Ok đó. Thì nãy chú có đọc 3 cái tên đúng không? Dạ đúng rồi. Rồi như vậy là bạn Huỳnh Đức nói là bộ phim Người tình. Một chú đứng đằng kia, Người đẹp Tây Đô. Rồi ok. Rồi vậy thì con chọn đáp án nào?
tin bạn con. Con tin bạn con đúng không? Dạ. Rồi, tin bạn con. Dạ, kính thưa quý vị các bạn, đáp án của câu thứ tư như sau. Quý vị các bạn lắng nghe nha. Dạ, chú ơi, chú cũng bớt nóng nha. Rồi, chú... dạ. Nhà cổ Bình Thủy được chọn làm bối cảnh cho bộ phim nào sau đây? Thứ nhất, Người tình. Thứ hai, Người đẹp Tây Đô. Thứ ba, Những nẻo đường phù sa. Và đáp án, bạn Huỳnh Đức cho đáp án là phim Người tình là một đáp án cũng chính xác. Chú ở đây nói là phim Người đẹp Tây Đô cũng chính xác luôn. Và thật ra đáp án là cả ba phim trên luôn. Chính kiến trúc độc đáo với những đồ vật cổ còn lại nhà cổ Bình Thủy là bối cảnh phim trường được xuất hiện trong vài bộ phim nổi tiếng. Trong đó có Người tình, Người đẹp Tây Đô và Những nẻo đường phù sa. Câu trả lời cái đáp án của bạn con là đúng nhưng chưa đủ. Dạ, đúng mà phải đủ nữa. Nếu con nói cả ba phim trên là con đã chiến thắng rồi. Rất buồn phải chia tay tạm biệt con, nhưng mà dù sao đi nữa thì cũng cảm ơn con đã đến với chương trình. Hợp lý đúng không bà con bác? Rồi thì bây giờ thôi xin mời gửi tặng con một phần quà của chương trình. Trời ơi. Rồi chú gửi con. Rồi cảm ơn con đã đến với chương trình nha con. Dạ cảm ơn. Rồi xin chào tạm biệt con. Rồi cảm ơn con nha. Bây giờ chú sẽ mời một người chơi nữ. Đó. Ủa bạn con đâu? Rồi vô đây con. Rồi thôi con qua đây đi con. Con đi đâu vậy? Con mặc đồ đẹp vậy? Dạ con đi quánh cầu lông. Đi quánh cầu lông. Đánh ở đâu con? Dạ đánh khúc bên kia kìa. Trưa là chú gặp con với lại bạn này ở cái quán cơm ếch đó phải không? Rồi nãy gặp ở chỗ Rau Má đó đúng không? Kính thưa quý vị và các bạn, chào mừng quý vị và các bạn quay lại với quà tặng bất ngờ, và đây là người chơi cuối cùng của chương trình ngày hôm nay. Rồi, con vui lòng giới thiệu tên đầy đủ của con, là công tác ở đâu hay con đang làm việc ở đây hay là con đang học ở đâu? Dạ con tên là Nguyễn Thị Vân Anh. Con đang làm giáo viên tiếng Anh ở trường Aston ở Việt Mỹ. Giáo viên tiếng Anh hả? Dạ. Ồ hay quá ha, hôm nay người mở đầu cũng nói tiếng Anh, người cuối cũng nói tiếng Anh. Là chương trình này chuẩn bị ra thế giới luôn rồi đó. And you know the game's rule? No. Not yet. Carmen vừa hỏi bạn này, bạn Vân Anh là bạn có biết cái luật chơi của chương trình không? Thì bạn nói bạn chưa biết. Thì giờ chú phổ biến lại cho con có 5 câu hỏi. Câu thứ nhất nếu con vượt qua được giải thưởng là 500.000. Câu thứ hai nếu con vượt qua thì giải thưởng là 1 triệu. Câu thứ ba là 2 triệu. Câu thứ tư là 5 triệu. Và câu cuối cùng, câu thứ 5 là 10 triệu. Và con có 3 quyền trợ giúp. Được chưa? Bất kỳ câu nào con muốn dùng quyền trợ giúp là con chỉ giơ tay lên con xin trợ giúp. Quyền trợ giúp thứ nhất đó là con có thể hỏi bất cứ bà con cô bác nào ở đây rất sẵn lòng để giúp đỡ cho con. Rồi con phải chọn một người nào con nghĩ là cho con trong câu trả lời đúng nhất. Cái quyền trợ giúp thứ hai là con gọi điện về cho người thân. Và quyền trợ giúp thứ ba đó là chú. Và con phải thực hiện với chú một thử thách. Dạ. Được chưa? Con ở Cần Thơ lâu chưa? Con ở từ hồi lúc con 3 tuổi. 3 tuổi hả? Vậy thôi con quá ra hiểu không? Rồi. Ok, tức là con về là Cần Thơ năm nào con? Năm 2000. 2000 hả? Rồi. Bắt đầu, câu thứ nhất dành cho con. Cần Thơ chính thức trở thành thành phố trực thuộc trung ương vào năm nào? 60 giây bắt đầu. Con có 3 quyền trợ giúp, đừng quên. Vậy là con hỏi liền trong bây giờ luôn. Được. Vậy con hỏi khán giả. Dạ có khán giả nào giúp cho bạn được không ạ? Cần Thơ chính thức trở thành thành phố trực thuộc trung ương vào năm nào? Đó, chỉ có một cánh tay thôi đó. Con hỏi bồ con. Con hỏi ai? Con hỏi bồ con. Bồ con lại. Là bạn đó hả? Rồi. Có thể là sau cái câu hỏi này là bồ con với con chia tay luôn đó. Nhiều khi có vì mất có 500.000 chia tay luôn. Thôi chú cũng không muốn là chia rẽ con với bồ con hiểu không? Cho nên là chuyển qua đây đi con, cho chắc ăn. Anh trả lời. Thành phố Cần Thơ trực thuộc trung ương vào năm 2003. 2003. Em hỏi chị là chị chắc bao nhiêu phần trăm được không? 100%. Đúng rồi mình chia hả chị? Đúng mình chia nha. Đến đây là vui thôi. Rồi. Vậy con chốt luôn 2003. Con chốt 2003 đúng không? Dạ. Chắc chắn đúng không? Dạ chắc. Rồi bây giờ mình sẽ tiến qua bên người yêu của con. Con tên gì á? Dạ con tên là Nguyễn Trần Khánh Huy. Được không? Đó, bên kia là chị kia đã giúp cho người yêu của con là một cái đáp án là năm 2003. Còn theo con thì là năm 2000 lẻ mấy, đó chú nói luôn 2000 lẻ mấy. Dạ ở chú là 2005. 2005 hả? 2005, 2003. Tại sao mà chị lại nhớ là năm 2003? Trời ơi, đó là của thành phố Cần Thơ, quê hương đây mà. Rồi vậy hả? Dạ. Chắc ăn hả? Dạ. Giờ con cuối cùng con chọn bên đây hả? Dạ con chọn gia đình con. Dạ con chọn gia đình con.
Dạ con chọn gia đình con. Con chọn gia đình con. Có thể là sau cái câu hỏi này là bồ con với con chia tay luôn đó. Kính thưa quý vị và các bạn, nói chung là chúng ta đang sống trong một cái thời đại của thông tin. Và chính vì vậy cho nên là nó có rất nhiều thông tin. Và chưa chắc là thông tin nào đúng, chưa chắc thông tin nào sai. Và một trong những cái kinh nghiệm để mình tìm kiếm thông tin là nó phải từ những cái trang thông tin chính thống. Và cái thông tin mà do chú con đừng ngó này, con đừng ngó bạn, con trách móc bạn con gì thôi, có gì đâu. Thông tin chính xác, đáp án chính xác là thành phố Cần Thơ chính thức trở thành thành phố trực thuộc trung ương là vào năm 2004, chứ không phải là 2003 mà cũng không phải 2005. Ngày chính xác là ngày 2 tháng Giêng năm 2004 và đây là theo thông tin của trang web của chính phủ. Rồi thì dù sao đi nữa thì đây cũng xin cảm ơn con đã đến với chương trình ngày hôm nay và là người chơi cuối cùng của chương trình. Cảm ơn con rất là nhiều. Kính thưa quý vị và các bạn, như vậy là bạn Vân Anh, người chơi cuối cùng của chương trình ngày hôm nay cũng đã khép lại chương trình quà tặng bất ngờ của tuần này. Kính thưa quý vị và các bạn, chương trình quà tặng bất ngờ do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Color Entertainment thực hiện với sự đồng hành của nhãn hàng chuỗi siêu thị Colorman Foodmart. Chương trình quà tặng bất ngờ được phát sóng vào lúc 20h25 tối thứ 6 hàng tuần trên HTV7. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn ở những chương trình kế tiếp. Và một lần nữa xin gửi lời cảm ơn tất cả quý bà con cô bác ở Cần Thơ đã đến đây rất là đông đảo để ủng hộ cho chương trình quà tặng bất ngờ và hẹn gặp lại quý khán giả ở Cần Thơ. Xin chào tạm biệt và chúc sức khỏe bà con của tất cả quý bà con cô bác. Xin chào tạm biệt quý khán giả. Xin chào tạm biệt. Cảm ơn tất cả bà con cô bác đã ủng hộ. Kính chào quý vị và các bạn, chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình quà tặng bất ngờ. Chú sẽ tìm cho con những cái câu đơn giản để làm sao con có thể Có tiền đóng học phí. Vậy nữa. Ngôi nhà cổ nhất thành phố Cần Thơ có tên là gì? Câu hỏi thứ 5. Xin chúc mừng bạn đã vượt qua câu thứ 5, 10 triệu đồng. Đơn giản vậy thôi bà con bác vậy. Đón xem tập 10 quà tặng bất ngờ được phát sóng vào lúc 20h25 thứ 6 ngày 9 tháng 4 năm 2021 trên HTV7. Colorman Foodmart hân hạnh đồng hành cùng chương trình.